một cuộc gặp gỡ tình cờ với Đàm Tùng Vận khi đang quay chương trình truyền hình thực tế ở Hải Nam. Nữ diễn viên 36 tuổi, rũ bỏ hình tượng thần tượng, sống một cuộc sống chân thực và thoải mái. Đàm Tùng Vận, 36 tuổi, hoàn toàn thoải mái khi quay chương trình ở Hải Nam, ăn dừa không trang điểm, quay phim 45 phút dưới mưa, nói đùa rằng mặt tôi giống như một cái tủ lạnh, nó có thể giữ cho mọi thứ tươi ngon, nhưng đừng mong nó làm mát được. Nữ diễn viên này, người đã chuyển mình từ hình tượng cô gái oxy, sử dụng sự nghiêm túc và hài hước của mình để nói với bạn, sự chân thực quan trọng hơn việc giữ gìn tuổi trẻ hữu ích. Vài ngày trước, tôi xem được một đoạn video ngắn do một cư dân mạng quay ở Đan Châu, Hải Nam. Trong video, Đàm Tùng Vận mặc áo nỉ rộng thùng thình, ngồi xổm bên vệ đường ăn dừa, trong khi He Ji-ong và Wang Hye-đi cười vui vẻ bên cạnh. Thoạt nhìn, tôi tưởng đó là một chương trình đặc biệt quay tại địa điểm quay phim của Trở về đồng quê, nhưng sau khi nhìn kỹ hơn vào tấm áp phích chương trình, tôi nhận ra đó thực ra là tập mới nhất của Dear In. Việc nhóm những gương mặt quen thuộc cùng nhau quay phim đã thực sự mang lại sự ấm áp và thân thuộc của một cuộc hội ngộ bạn bè cũ trong một chương trình giải trí vốn chỉ xoay quanh việc ăn tối. Đàm Tùng Vận đã khá thú vị trong 2 năm qua, mặc dù sở hữu gương mặt trẻ trung dễ dàng đóng vai học sinh trung học, cô ấy vẫn kiên quyết đảm nhận đủ loại vai diễn kỳ lạ. Năm ngoái, trong Lan Xiang Rugu, cô ấy vào vai một người hầu gái vươn lên trở thành bà chủ gia tộc, và hình ảnh cô ấy ngồi xổm bên bếp nhào bột với mái tóc tết bím đã khiến người xem hoàn toàn kinh ngạc. Trước đây, một bức ảnh bị rò rỉ cho thấy cô ấy đang ngồi xổm trên phim trường ăn cơm hộp, mái tóc bay trong gió, hộp cơm bóng loáng vẫn còn dính đầy hạt cơm, hoàn toàn không thể nhận ra là cô gái thanh tú mà người hâm mộ gọi là Câng Câng suốt hơn một thập kỷ qua. Lần này, khi quay phim ở Đan Châu, Đàm Tùng Vận đã hoàn toàn bỏ lớp trang điểm. Quầng thâm mắt của cô ấy rõ hơn so với vài năm trước khi cô ấy không trang điểm, và lỗ chân lông ở hai bên mũi cũng hiện rõ dưới ống kính máy quay độ phân giải cao. Trong một cảnh quay, cô ấy phải vác một chiếc giỏ tre dọc theo bờ ruộng. Chỉ sau vài bước, cô ấy đã thở hổn hển và phải dựa vào thân cây. Điều này khiến đạo diễn bật cười. Chị Vân, với sức bền của chị cần phải về nhà và bí mật luyện tập 800 động tác ngồi xổm. Nhưng điều gây ấn tượng nhất với khán giả là sự tận tâm của cô ấy khi quay cảnh khóc dưới mưa. Cô ấy đã bất chấp cái nóng oi bức 30 độ của Hải Nam, chỉ mặc một lớp quần áo và đứng dưới mưa suốt 45 phút. Sau khi quay phim xong, cô ngồi co ro trên ghế xếp, run rẩy, vẫn ôm chặt kịch bản, học thuộc cảnh tiếp theo. He Ji-ong lắc đầu khi nhắc đến chuyện này trên một chương trình. Cô ấy bảo đó là sự chuyên nghiệp cơ bản của một diễn viên. Nhưng mà, lần trước khi tôi ngã xuống mương trong lúc quay phim Trở về đồng ruộng, cô ấy có thể nghe thấy tiếng tôi la hét đau đớn từ cách đó 3 mét. Điều này không sai, Đàm Tùng Vận quả thực là một người cứng rắn. Có lần, khi quay phim Chào thứ Bảy, cô chơi trò giữ thăng bằng trên thảm bấm huyệt với giày cao gót hơn 20 phút. Sau đó, mắt cá chân của cô sưng lên như bánh bao. Ngày hôm sau, cô đùa với nhân viên, đây có được coi là chấn thương do công việc không? Các bạn phải tăng khẩu phần ăn trưa của tôi lên đấy. Tuy nhiên, điều gây ấn tượng nhất với khán giả là thái độ của cô đối với tuổi tác. Vài ngày trước, những bức ảnh cô không trang điểm lan truyền trên mạng với những bình luận cho rằng bọng mắt chảy xệ khiến cô trông như 40 tuổi. Trong chương trình, cô ấy chỉ đơn giản ngồi trên một chiếc ghế nhỏ dưới ánh nắng mặt trời, đắp mặt nạ và trò chuyện với nhân viên. Mặt tôi giống như cái tủ lạnh vậy, chức năng làm lạnh thì tuyệt vời, nhưng hiệu quả làm mát thì hơi kém. Câu nói này khiến các khách mời cười nghiêng ngả. Có lần, khi bàn về chủ đề chuyển đổi nghề nghiệp, cô ấy chạm vào bộ tóc giả cô gái trung niên do ekip chuẩn bị và cười nói, phải nói là cái này nặng thật, thảo nào tôi luôn bị chê là trông giống sinh viên đại học khi đóng vai học sinh trung học. Nhưng điều tuyệt vời nhất của chương trình tạp kỹ này chính là sự ăn ý giữa các khách mời. Wang Hye-đi hối hả nướng xiên thịt tại một quầy hàng nướng, làm cháy cả xiên, trong khi Đàm Tùng Vận ngồi xổm bên cạnh, quay vlog bằng điện thoại và lẩm bẩm, ai trong nhà tôi hiểu cái này chứ, kỹ thuật nướng thịt này giống như diễn xuất vậy, trông thì đơn giản, nhưng đầy giấy cạm bẫy. Phần bình luận bùng nổ, chị ơi, vlog của chị còn thú vị hơn cả chương trình chính. Chúng tôi đề nghị đoàn làm phim thực hiện phần ngoại truyện, cuộc sống thường nhật lười biếng của Đàm Tùng Vận. Thực ra, nghĩ kỹ lại thì Đàm Tùng Vận quả thực đã thay đổi trong 2 năm qua. Cô ấy không còn ám ảnh với hình tượng trẻ trung nữa, mà thay vào đó đã thành thạo nghệ thuật diễn xuất thoải mái. Trong một cảnh quay, cô ấy cần thể hiện một người phụ nữ trung niên đang vật lộn với những khó khăn trong cuộc sống. Cô ấy đã đặc biệt đến chợ để quan sát những người bán rau và nói với đạo diễn, năng lượng và tinh thần mà những người phụ nữ lớn tuổi đó có khi chơi mặt trượt còn hiệu quả hơn 6 tháng tập luyện ở phòng gym. Nghe có vẻ khắc nghiệt, nhưng khi suy ngẫm lại, điều đó khá đúng. Không có gì lạ khi khán giả nói rằng diễn xuất của cô ấy bây giờ tràn đầy năng lượng, bởi vì năng lượng chân thật đó đến từ bên trong. Cảnh nướng thịt cuối cùng trong phim là cảnh cảm động nhất. Đàm Tùng Vận cầm xiên thịt nướng, cụng ly với He Ji-ong, ở tuổi chúng ta, làm ầm ĩ làm gì nữa, cứ ăn uống ngon miệng và để khán giả tận hưởng thôi. Những lời thốt ra từ miệng cô ấy nghe chẳng hề giả tạo chút nào.
nhìn khuôn mặt cô ấy ửng đỏ vì ánh lửa than hồng trong ống kính máy ảnh, tôi chợt cảm thấy danh hiệu nữ thần không tuổi thật vô nghĩa. Những người có thể chấp nhận dấu ấn thời gian một cách bình thản mới thực sự là những người không tuổi, phải không? Lần đầu tiên Đàm Tùng Vận thử sức với phim truyền hình Giả Tưởng với sự tham gia của Ngô Lỗi và Wang Yoshua, liệu họ có thể tạo nên một cơn sốt rating khác? Khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, điều đầu tiên khán giả nghĩ đến là năng động, tự nhiên và hoàn toàn tự nhiên. Từ vai Nguyên Kim Hạ trong Dưới Quyền Lực đến Lý Kiên Kiếm trong Tiến Lên, cô đã hóa thân vào những người bình thường với tâm hồn cao thượng, nhưng cô luôn nằm ngoài ngưỡng của một nữ diễn viên tài năng. Các tác phẩm của cô thường mang chủ đề hiện đại và các vai diễn tương tự nhau, khiến cô bỏ lỡ cơ hội trở thành một nữ diễn viên hàng đầu. Cho đến khi Hướng Về Gió bất ngờ thành công, Đàm Tùng Vận đã rũ bỏ hình tượng thuyền trưởng hào hoa thành tiêu và cũng giành được vai chính đầu tiên trong một bộ phim truyền hình Giả Tưởng, Huyền Thoại Xạ Điêu. Tin đồn đang lan truyền trên mạng rằng Đàm Tùng Vận sẽ tham gia dàn diễn viên của bộ phim Huyền Thoại Xạ Điêu vào tháng 3. Bộ phim kết hợp 3 yếu tố được yêu thích: giả tưởng, lãng mạn và âm mưu chính trị. Câu chuyện bắt đầu với Nan Yan, do Đàm Tùng Vận thủ vai một cô gái nông dân bình thường ở thế giới loài người, vô tình bước vào con đường bất tử để cứu người mẹ ốm yếu của mình. Qua một loạt sự trùng hợp ngẫu nhiên, cô và Hoàng đế Ji Yang tạo thành một ổ khóa tình yêu, từ đó bị cuốn vào những âm mưu xuyên suốt 3 cõi. Cô thăng cấp bằng cách đánh bại quái vật trên đường đi, cuối cùng chiếm được trái tim của tất cả mọi người dưới trời. Sự ngây thơ thuở nhỏ và lòng trung thành sau này của Nan Yan hoàn toàn phù hợp với khí chất tươi tắn và tự nhiên của Đàm Tùng Vận. Cô ấy vào vai một cô gái trẻ không phải bằng cách sử dụng các bộ lọc mà bằng một vẻ duyên dáng tự nhiên, vừa phải. Cô ấy vào vai nữ chính không phải bằng diễn xuất gượng ép, mà bằng sự trưởng thành của nhân vật. Nhân vật và nữ diễn viên bổ sung cho nhau, và đoạn trailer đã khiến nhiều cư dân mạng tuyên bố đây là một hit chắc chắn. Tin đồn đang lan truyền trên mạng rằng Ngô Lỗi sẽ vào vai nam chính, Ji Yang. Lý lịch phim cổ trang của Ngô Lỗi là minh chứng cho vẻ ngoài điển trai và khả năng diễn xuất của anh. Fei Liu, A Su, Xiao Yan, Linh Ba Yi, mỗi nhân vật đều để lại ấn tượng sâu sắc. Tuy nhiên, đây sẽ là lần đầu tiên anh vào vai một vị thần, lạnh lùng nhưng dịu dàng, Ji Yang. Ngô Lỗi sở hữu vẻ ngoài trẻ trung nhưng cũng có thể toát lên khí chất điềm tĩnh và trưởng thành. Kết hợp này chắc chắn sẽ là một bất ngờ thú vị cho khán giả. Hai diễn viên này trước đây từng vào vai một cặp đôi hay cãi vã trong phim Cô Gái Lốc Xoáy, và lần này họ lại hợp tác với nhau trong vai những người yêu nhau bị ràng buộc bởi một ổ khóa tình yêu, một sự kết nối vừa có quá khứ vừa mang ý nghĩa định mệnh. Những thước phim hậu trường cho thấy cả hai cười đùa trong lúc tập dượt, nhưng các tập phim thực tế lại thể hiện một bầu không khí cặp đôi trên màn ảnh vô cùng ngọt ngào và lãng mạn, nhanh chóng khẳng định vị trí của họ trong danh sách truyện tình cổ tích ngọt ngào nhất đang được bàn tán sôi nổi. Tin đồn đang lan truyền trên mạng rằng Vương Diệu Sóc đã được chọn vào vai nam chính thứ hai. Từ Tiểu Tĩnh trong Sao Tuổi Trẻ Huyết Sao đến Lỗ Lệ trong Sao Ngã Nguyệt Ca Sao, anh ấy xuất sắc trong việc thể hiện tình yêu đơn phương một cách sâu sắc và khó quên. Trong Sao Tứ Hải Vương Trị Vì Sao, anh ấy bảo vệ Nam Yên nhưng sẵn sàng lùi về phía sau, cuối cùng để cô ấy được ở bên Lý Dương. Những cảnh diễn của Vương Diệu Sóc với Ngô Lôi, một người dịu dàng và tinh tế, người kia xa cách và lạnh lùng, tạo nên sự tương phản nổi bật, làm tăng thêm chiều sâu cho cốt truyện. Dựa trên những thông tin đã được công bố, trang phục, đạo cụ và bối cảnh của bộ phim mang phong cách tranh thủy mặc truyền thống Trung Quốc kết hợp với vẻ đẹp thanh thoát, thần tiên. Các cảnh hành động kết hợp bối cảnh thực tế với hiệu ứng đặc biệt, giữ được sự tinh tế của võ thuật mà không cần dùng đến những hiệu ứng rẻ tiền. Cốt truyện diễn biến nhanh và đầy những tình tiết bất ngờ, tạo nên sự hồi hộp mới trong mỗi tập, đáp ứng nhu cầu kép của khán giả hiện nay về sự phấn khích và những khoảnh khắc đau lòng. Nếu bộ phim được lan truyền rộng rãi sau khi ra mắt, Đàm Tùng Vận sẽ vươn lên hàng ngũ nữ diễn viên hàng đầu, Ngô Lỗi sẽ đạt được những thành công mới và Wang Yoshua sẽ tiếp tục sự nghiệp ổn định của mình. Một tình huống cùng có lợi đang chờ đón khán giả.